Đạo Làm Con là ca khúc do nhạc sĩ trẻ Quách Viêm sáng tác, xuất phát từ lòng biết ơn vô hạn đối với hai đấng sinh thành của mình. Bài hát được ra đời vào dịp lễ Vu Lan mùng 7 tháng 7 năm 2013 với sự tham gia của hơn 300 nghệ sĩ, ca sĩ từ Bắc vào Nam. Bên cạnh đó, Đạo Làm Con còn là một dự án âm nhạc từ thiện của ekip và các nghệ sĩ muốn mang những tình cảm của mình làm ấm lòng những mảnh đời thiếu may mắn trong cuộc sống này. Ca khúc sẽ được trình bày bởi tiếng hát của ca sĩ Hà Nam. Xin trân trọng kính mời các quý vị cùng thưởng thức.
Xin được cảm ơn phần trình bày của ca sĩ Hà Nam với ca khúc Đào Nàm Con.